Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube Review 5 phút, tiếp nối series khám phá những bí ẩn trong Mục Thần Ký. Video này, chúng ta sẽ cùng tìm hiểu về nhân vật Đồ Tể, liệu ông ấy có thực sự mạnh mẽ và kết cục nào đang chờ đợi Đồ Tể. Nếu tò mò, hãy cùng mình khám phá ngay bây giờ nhé. Đồ Tể, tên thật là Đao Lưu Chiêu, đừng vội coi thường ông lão chỉ còn nửa thân trên, trông có vẻ không minh mẫn và luôn hung hăng đòi tỉ thí này. Năm xưa, ông từng là một đao khách đỉnh cấp thiên hạ, sáng tạo ra đao pháp vang danh Thiên Đao và người đời cũng gọi ông là Thiên Đao. Ông đã một mình đưa lưu phái chiến kỹ lên đến đỉnh cao, vượt trội hơn cả pháp thuật và kiếm pháp đương thời. Thời bấy giờ, người người đua nhau học đao pháp, rèn luyện chiến kỹ, nâng cao khả năng cận chiến, tất cả cũng vì danh tiếng lẫy lừng của vị Thiên Đao này. Không chỉ vậy, ông còn là một nhà thơ, họa sĩ tài hoa. Nếu nói lão điếc trong thôn Tản Lão đứng đầu về tài thơ ca nhạc họa, thì người đứng thứ hai chắc chắn là Đồ Tể. Thơ ông phóng khoáng, tự do, không công nghệ, bản thân ông cũng trở thành một đại tài tử nổi danh đương thời. Ông kết hợp đao pháp với thi ca, khiến mỗi chiêu thức không chỉ mạnh mẽ mà còn thấm đậm ý thơ, thể hiện tâm tư khoáng đạt, tự tại. Khi ấy, ông khiêu chiến mọi cao thủ, đến cả đại tôn của Lâu Lan Hoàng Kim Cung, một nhân vật đã sống 2 vạn năm cũng phải ẩn mình trong cung, không dám xuất đầu lộ diện. Với một cây đao và một trái tim đầy nhiệt huyết, ông cứ thế tung hành thiên hạ, khiến bất kỳ ai nghe danh cũng phải kính phục từ tận đáy lòng. Ngay cả Khả Hãn của Man Địch Quốc cũng phải chịu khuất phục, đích thân ban tặng ông danh hiệu Thiên Khả Hãn, vang danh khắp chốn thảo nguyên. Vậy, tại sao một người văn võ song toàn, trí dũng mưu lược như vậy lại rơi vào tình cảnh bi thảm, trở thành người khuyết tật, chỉ còn nửa thân trên cùng tâm trí bất ổn như thế? Chuyện bắt đầu khi Đao Lưu Chiêu đã là đại tông sư của lưu phái chiến kỹ, một lòng muốn khai sáng tuyệt học võ công chưa từng có. Thời điểm ấy, ông ôm lòng nhiệt huyết sôi trào, tự tin mãnh liệt, cho rằng mình đã vô địch thiên hạ, bất kỳ thần thông nào trên đời cũng có thể bị đao pháp của ông phá giải. Chỉ còn duy nhất trời là ông chưa từng đối đầu. Vì vậy, ông nuôi ý định bổ đôi bầu trời, nhảy ra khỏi giới hạn đó để quyết đấu với trời một phen. Thế là ông sáng tạo ra chiêu Hoành Thụ Mang Mang Nhất Tuyến Thiên, tung một đao pháp kinh thiên rạch thẳng lên bầu trời. Bầu trời nứt làm đôi để lộ khoảng không trống rỗng, không hề có sao trời hay thiên thể. Ông mang trong lòng nghi ngờ lớn, nhưng không lập tức lên trời xem xét mà đi tìm kiếm những cường giả cùng chung chí hướng và các cao thủ thuật số tài giỏi nhất. Sau đó, ông lại xuất đao rạch lên bầu trời lần thứ hai. Lần này, trong vết nứt xuất hiện một con mắt khổng lồ, lạnh lùng quan sát những con sâu cái kiến, dám cả gan khiêu khích. Dưới ánh nhìn của con mắt đó, hồn phách của những người đi cùng ông lập tức bị rút khỏi cơ thể, tất cả lặng lẽ ngã xuống. Chỉ duy nhất Thiên Đao, người đã luyện đạo tâm đến cảnh giới thần, là còn chống đỡ được. Bạn bè, huynh đệ đều thiệt mạng. Thiên Đao không lập tức xông lên trời báo thù, mà mang thi thể từng người về gia đình họ, quỳ xuống cầu xin sự tha thứ từ người thân của những người đã khuất. Trong số đó có một người là huynh đệ kết nghĩa của Thiên Đao, người chị dâu, một phụ nữ tốt bụng, đã tát ông một cái, nước mắt lưng tròng, bảo ông hãy đi càng xa càng tốt và đừng bao giờ nghĩ đến chuyện báo thù. Thiên Đao hiểu rằng chị dâu làm vậy là vì lo lắng cho ông, biết rằng nếu ông đi báo thù thì chỉ có con đường nguy hiểm đến tính mạng. Nhưng huynh đệ, bạn bè vì ông mà chịu kết cục oan uổng, làm sao ông có thể không đòi lại công bằng, làm sao ông có thể ăn nói với gia đình họ. Thiên Đao lần thứ 3 tung đao rạch lên bầu trời. Lần này, ông liều mình xông vào vết nứt, để rồi kinh hoàng phát hiện mặt trời, mặt trăng và các vì sao đều là giả tạo. Tất cả chỉ là một ảo ảnh, một trận đồ khổng lồ bao trùm cả đất trời và mọi sinh linh trong đó chẳng khác nào vật nuôi trong lồng. Thiên Đao đại chiến với vị thần canh gác trận đồ, trận chiến kinh thiên động địa khiến trời đất tối sầm, sấm sét đan xen. Cuối cùng, ông khiến vị thần mất một cánh tay, nhưng bản thân cũng bị thần đánh trọng thương, cơ thể lìa làm đôi, máu đào nhuộm đỏ thế gian. Kể từ đó, Thiên Đao biến mất khỏi nhân gian. Chỉ còn lại nửa thân trên, Thiên Đao gắng gượng lê lết đến Đại Khư, được người mù nhặt về thôn Tản Lão. Ông trở thành lão Đồ Tể với tâm trí bất ổn, suốt ngày hung hăng đòi tỉ thí. Mãi cho đến khi Tần Mục theo dòng sông trôi đến thôn, Đồ Tể cùng các lão trong thôn dường như tìm lại được hy vọng sống. Ông đã đem đao pháp mổ heo độc đáo của mình truyền dạy cho Tần Mục, gửi gắm hy vọng phục hưng lưu phái chiến kỹ lên người cậu bé. Nửa thân dưới của Thiên Đao cùng với cánh tay của vị thần kia đã bị vu tôn của Lâu Lan Hoàng Kim Cung đoạt lấy. Hắn thậm chí còn đem phần thân dưới đó nối vào cơ thể mình. Về sau, Tần Mục đã lấy lại được và giúp Đồ Tể nối liền thân thể. Thiên Đao lẫy lừng năm xưa đã trở lại. Khi các vị thần thượng thương phụng mệnh giáng kiếp xuống Duyên Khang, Đồ Tể cùng các đại cao thủ khác đã trấn giữ tại dãy núi Thần Đoạn, ngăn cản bước tiến của họ. Đồ Tể chiếm cứ một ngọn núi, toàn thân rực lửa tựa như mặt trời chói lọi, dùng đao quang rực rỡ đại chiến với thần sứ thượng thương. Ông đã thành công hạ gục đối thủ, nhưng bản thân cũng bị trọng thương và hy sinh. Linh hồn ông nhập vào phong đô, sau đó được Tần Mục dùng phép gọi hồn đưa trở lại dương thế. Quãng thời gian sau đó, ông tham gia giảng dạy tại các học cung, đem Thiên Đao đao pháp truyền lại cho hậu thế, thắp sáng lại ngọn lửa đao đạo vốn đã ảm đạm bấy lâu. Khi đại kiếp lần thứ 2 ập đến Duyên Khang, Đồ Tể cùng các lão làng của thôn Tản Lão đã ra sức giúp đỡ dân chúng. Trong khi Tần Mục tiến về thiên đình, ông cùng mọi người ở lại, âm thầm thực hiện cải cách biến pháp. Hơn 100 năm sau, Tần Mục trở về, Duyên Khang lúc này đã thay đổi sâu sắc, thời thế và lòng người đều khác trước. Đồ Tể lại xuất hiện, giúp Tần Mục khơi dậy nhiệt huyết thuở thiếu niên, gợi lại hình ảnh cậu bé vừa mới bỡ ngỡ bước ra khỏi thôn năm nào.
Tần Mục tìm lại được sơ tâm, đao pháp dùng để bảo vệ kẻ yếu, chống lại bất công, dùng đao pháp để thực thi công lý, vì lòng dân mà rèn đao. Từ đó, Tần Mục ngộ ra pháp độ chi đao, dùng đó để chấn chỉnh luật pháp, uốn nắn lòng người. Hai người cùng tiến ra chiến trường, sử dụng những chiêu đao pháp cơ bản nhất để chiến đấu, qua đó thể nghiệm sự khốc liệt của chiến tranh và rèn luyện đạo tâm. Sau khi từ chiến trường trở về, Đồ Tể, Tần Mục, Triết Hoa Lê, Lạc Vô Song và Điền Thục, mỗi người đều là tông sư đao đạo với những thành tựu đáng kinh ngạc trong lĩnh vực này. 5 vị tông sư cùng ngồi bên bờ sông uống rượu, tỉ thí đao pháp và rồi cùng rơi vào trạng thái ngộ đạo kéo dài suốt 2 năm rưỡi. Trong khoảng thời gian đó, họ đứng yên trên mặt sông, nhưng đao khí tỏa ra từ họ dần dần bao phủ khắp một nửa lãnh thổ Duyên Khang. Dưới sự ảnh hưởng của đao khí mạnh mẽ này, vô số thần binh lợi khí đã tự động vỡ nát, đẳng cấp của đao đạo tăng vọt lên đến cảnh giới 26 trọng thiên, uy lực bao trùm trời đất. 5 người cùng tiến về tổ đình, hấp thu đao khí trên trảm thần đài, rồi tiếp tục hướng đến Huyền Đô. Khi trận chiến bảo vệ thiên đạo nổ ra, 5 người họ kết hợp thành đao trận, liên tục gây nhiễu loạn và tạo ra không ít khó khăn cho các thiên tôn. Khi thiên đình hoàn toàn trở mặt với Duyên Khang, đại chiến bùng nổ, Đồ Tể cầm đao tung hoành ngang dọc, càn quét khắp chiến trường. Ánh đao của ông lướt đến đâu là thần ma nơi đó bị đánh bại. Cuối cùng, Đồ Tể đã lấy đao thành đạo, đạt tới cảnh giới đao đạo Đại La Thiên. Ông gia nhập trận chiến cuối cùng, chống lại các thế lực tiền sử, lưu danh vạn cổ, tiếng thơm để lại muôn đời. Như vậy, trên đây là toàn bộ thông tin về cuộc đời đầy biến động của Đồ Tể mà mình tổng hợp được. Các bạn có yêu thích nhân vật này không? Để lại ý kiến dưới phần bình luận nhé. Đừng quên nhấn like, share video này nếu bạn thấy thú vị và đăng ký kênh YouTube Review 5 phút để không bỏ lỡ những câu chuyện hấp dẫn tiếp theo nha. Video đến đây là hết. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn.